Cái món nhà nghèo mà cho dù năm tháng thiếu thốn đã qua đi thì chắc hẳn ai lớn lên ở quê cũng khó mà quên cho được. Có những hương vị món ăn quê nhà lúc nào cũng khiến người ta vấn vương nhiều nhất. Cho dù đó chỉ là những thứ bình dân hết cỡ, rất rẻ tiền, thường góp mặt trong ký ức về những bữa cơm nghèo của ngày xưa lơ xưa lắc, cùng hoài niệm về thời gian khó, thiếu ăn, thiếu mặc.